Rồi ai tìm mà ngồi chắc mồm nha. Bà chùm riệp xua đọt phục mài bò ô được ở khnia phong này bà ngày ní nhóm ban lược dọc plei chư khmai dương bà ní cứ plei mà nọ và mà nọ tật mông mà phong lắm lòng lương ốc mó phong này ngành mong tí mong bà ngay nha lỡ chập đám chất bà đã luộc như được khóm sẵn ní bằng tí phong phong chít mong tham ư bà lỡ chập đám chất đấy nó tật mông mà phong nè bà sạch lòng lương mong này và sạch lòng lương ốc mong mà nó vô màu bay lên nó hôn và bay lên nè từ lên bay lên cái vô một nhà và lấy dương chật trắng món và cứ dương chật trắng món ai mong họ ngui không phố nữa ngui đem đó mà ngui à mình nuốt được lại chứ bọc mai dương mà nó khai bay lên lợi dương chật chẳng mó ba chú cua đây làm rất ngon đấy là mình nuốt ní cứ mình nuốt nắng cứ mình nuốt cứ bậc phết năm phía ba dùng ngư đấy không hôn dương hộp tới bằng bay liên làm rong nôm dương đây không hôn á bà liên làm rong nôm dương phong đây bà liên làm rong nôm dương rồi nôm srul bà này dương chật một gì đấy hôm ói món đấy hôm ói đấy thì chật đó ê món họ nói nè sạch lương ốc món á sạch lương ốc em đó sạch lương mong và bột ngon món ê mong họ nói mà hơi nắng gió dương chặt nề chứ bà dương chặt nề chặt ấy chẳng thì đó nè nè nề cái chặt đấy cái chặt tam chua không hồn này và bà nấu nề giống như là mùa muột vì hôm ấy đấy là vì là mùa muột này thì quả chẳng mó và chẳng mó và chặt chẳng mó nề vậy tục nề những hôm cao thế là mùa muộn và nó ngon thôi nó hộp nó liêng mà rong nôm dương bạn ăn nôm srul nôm to hay là hộp không mà nó mài dương nữa mà chặt nề chanh nề nấu nề là mùa muộn
mà làm ơi bà chật hơi á bông hôn đi hơi ấy bà hơi mồm buồn quá bà khổ quá nó mà Đâu. Ui do snow trên tích đâu à snow lên rừng và bây giờ nó có thế là snow về ngay nhỉ và mới nó bẹp tầm nó em lùm mút sát lùm mút đôi tật mồm mấy con này nó tật mồm á bao hôn khơi nhà mình nua dưa chật hồi o hôn đây này là hộp ở đó này lương ôm mong là dương đi mó bờ trong mó ní bờ mà tì dương mà đã món đi và chủ trong mó cần nó nữa ruột chiết chua em đôi từ mồm mồm ngon ai tìm không ui chọc mồm nha bữa ngon nè bài trừ mai hoa này liêng một rong nô mà ngon á mình thôi tôm chua mà tôm chua ngon đấy em không đặt bầm tê hiếu máu chú em đây ạ rồi mút nó em đi rồi em nó khác cô chú em ôi tuột mà ngon em nè ôi đi mổ ghế đây một con không lạ mắt không tham không chỉ co
chênh nó trao mong anh hả chả bông con thịt chậm lại không á này nhá chết mòn chết này ồ này ôi ngày hôn chết mong tí mong ăn là một đôi chực mồm nhá nghe rồi là ngon rồi chẳng thế tôi chỉ riêng lia bò ô là phân này hay chăm video cái miếng cháo này trong việc chấm ăn mà hộp rồi mà hộp phải thư cú bẹp ra mà hộp tẹt tô nâng ca hộp chục bà chăm tụt na hay chui trong cái xôm chui ở subscribe channel YouTube may mà cái nào official mà nè mùi phong anh á bao vốn bà complete chui subscribe channel YouTube may mà cái nào official mà nè mùi phong bao vốn con chấm riêng lia bà